kiếm này cực nhẹ, nó chỉ là thanh kiếm giả. Hơ hơ, ngu xuẩn, tuyệt thế hảo kiếm thật đang ở đây nè má. Thiết Cuồng Đồ, ta hiểu rồi, thì ra vừa rồi ngươi đã cố tình thả bọn ta ra. Đại ca, đệ biết vì hảo đồ nhi huynh nhất định sẽ chịu trôi đầu ra. Hả, họ là huynh đệ ư? Nghe thấy hai người nói chuyện hoài không, lúc này mới biết bọn họ là anh em ruột với nhau. Thực ra đệ cố ý thả huynh ra là muốn xem mấy năm nay huynh đã hồi phục được bao nhiêu phần công lực. Thật không ngờ huynh đã luyện thành luyện thiết thủ bá đạo đến mức nung chảy được cả sắt thép. Ngươi đã biết sự lợi hại của luyện thiết thủ thì ta niệm tình huynh đệ không truy cứu nữa nếu như ngươi chịu vứt bỏ thiên kiếp. Hố hố, đại ca, khổ công cho huynh phải một phen hư trương thanh thế rồi. Huynh tưởng làm như vậy là có thể dọa dẫm được đệ sao? Đệ biết luyện thiết thủ của huynh vẫn chưa ra cái thá gì đâu, vì nếu thành thì huynh đã phá lao mà ra lâu rồi. Không sai, nhưng luyện thiết thủ thần công cái thế dù chỉ mới được một thành cũng đã đủ ngăn cản bá nghiệp của ngươi rồi. Hứ, việc này đệ biết, nhưng có một việc huynh vẫn chưa biết. Huynh hãy nhìn vào tay của mình đi. Trên kiếm này có độc. Thiết Thần nghe Thiết Cuồng Đồ nói vậy liền nhìn xuống tay mình thì từng làn khí tím nghi ngút bốc ra, vội vã quăng kiếm đi. Chưa hết kinh hãi thì hai thầy trò đã thấy 5 bóng người từ các ô cửa bên trong mật đạo lộn người phi thân tới. Đại ca, đệ biết đồ nhi của huynh sẽ có lúc nghịch lại đệ, cho nên đệ đã ngầm nuôi một đám thuộc hạ trung thành cho riêng mình. Bọn chúng thậm chí còn lợi hại hơn cả Hoài Không và Hoài Diệt. Thiết Cuồng Đồ cười lớn rồi buông lời khoe mẽ. Đám môn hạ ruột mà Thiết Cuồng Đồ vừa nói tới lúc này đều đã hiện thân ở đây. Bọn họ chính là Thiết môn Ngũ Thú. Nguồn gốc của Thiết môn không phải chỉ là một sớm một chiều. Từ 60 năm trước trên võ lâm đã xuất hiện một môn phái kỳ lạ có tên là Thiết môn. Chỗ khác biệt của Thiết môn không phải họ nổi tiếng nhờ võ học thượng thừa mà nhờ vào nghề thợ rèn. Họ chuyên đúc tạo kỳ binh cho các đại môn phái trên giang hồ. Nhưng mọi người đều nông cạn bỏ qua một điều rằng, muốn đúc tạo ra thần binh lợi khí ngoài ý tưởng sáng tạo và đôi tay khéo léo thì còn phải có công lực thượng thừa. Nếu thiếu căn cơ nội lực cực thâm hậu, thử hỏi người đúc tạo làm sao có thể chịu đựng nổi nhiệt độ cao liên tục của lò đúc. Thiết môn còn có một quy định bất thành văn, đó là nếu muốn họ đúc tạo thần binh thì người yêu cầu phải đem võ học dùng với thần binh đó diễn qua một lượt cho họ xem. Bởi vậy những đúc tạo sư nhất hạng ở Thiết môn cũng đồng thời là tuyệt đỉnh cao thủ. Nhờ vậy năm xưa tổ nghề Thiết môn đã tập hợp được sở trường của võ công trăm phái, đồng thời họ cũng sáng tạo ra các loại võ công kỳ diệu khác. Một trong số đó có một bộ võ công đã trở thành Thiết môn phái chi bảo, người luyện thành có thể dùng tay không nung chảy kim loại. Loại võ công này có tên là luyện thiết thủ. 40 năm trước vào thời trưởng môn đời thứ hai là Thiết Đạo, dưới sự lãnh đạo của ông ta Thiết môn đã có hơn 100 đệ tử, nhưng đáng tiếc đều là cùi mục người tài không nhiều, lựa trong bó đũa chỉ có được 3 đệ tử xem là xuất sắc. Những người này là đại đệ tử Thiết Thần, nhị đệ tử và cũng là em ruột của Thiết Thần có tên Thiết Cuồng Đồ, tam đệ tử Thiết Chí. Một ngày nọ Thiết Đạo đột nhiên nổi hứng gọi 3 đệ tử đến triệu kiến. Các con theo ta đã hơn 10 năm, ai nấy cũng đã có chút thành tựu riêng. Hôm nay ta muốn cho các con một thử thách mới, không phải là dùng dây thun bắn cổ tay. Ta sẽ phát cho các con mỗi người một khối kỳ thiết nặng cỡ 100 cân và một bức họa đồ bản vẽ thiết kế của thiên tội. Nó là một thanh thần binh mà ta đã hao tổn không biết bao tâm huyết nhiều năm qua mới phọt ra. Thời hạn chế tác là 1 năm, sau thời hạn này các con hãy đem thiên tội được đúc thành về đây xem thế nào. Thời gian thánh thót thoi đưa, sau 1 năm Thiết Chí là người mò về đầu tiên. Ồ, Thiết Chí, tại sao con không đúc tạo thiên tội mà lại mang về một hộp sắt chẳng chút liên quan vậy? Thiết Đạo thấy Thiết Chí cả năm làm chuyện hợi ôi thì lấy làm lạ lắm, thấy sư phụ có vẻ chưng hừng thất vọng thì Thiết Chí liền lên tiếng thanh minh. Sư phụ, đệ tử biết mình công lực nông cạn không đủ khả năng đúc thành thiên tội mà sư phụ đã dày công thiết kế, nhưng sau khi đệ tử nhiều lần suy kết thì phát hiện oai lực của thiên tội cực lực cuồng mãnh như hung thú. Thiết Chí vừa nói vừa giờ bản vẽ ra trình bày, chỉ sợ một khi thiên tội đúc thành cũng không có ai kiềm hãm được nó. Con nói cũng đúng ha. Ta trước giờ cũng cho rằng chỗ lợi hại của thiên tội chính là sự khó thuần của nó. Bởi vậy suốt 1 năm dòng nay đệ tử chỉ lo suy nghĩ cách để nhốt cổ cô lại nên đã đúc ra được cái hộp sắt gì này. Khi không cần dùng thì ta sẽ nhốt nó vào đây, khi đó người dùng thiên tội có thể yên con nhà bà Tâm không sợ chi nữa. Thiết Chí trình bày xong thì Thiết Đạo vẻ mặt tỏ ra hồ hởi hẳn. Tốt, con có thể nhận ra khuyết điểm của thiên tội đúng là tư chất không tệ, hơn thế nữa con còn nghĩ ra được thứ khắc phục khuyết điểm của nó đúng là hào đồ đệ. Trong 3 huynh đệ, con tuy công lực yếu nhất nhưng về mặt trí tuệ con đúng là giỏi nhất. Tầng bốc Thiết Chí xong Thiết Đạo lấy từ trong hộp ra một cuốn kinh thư đưa cho Thiết Chí. Thiết Chí, sư phụ có một vật tặng cho con đây, quyển Thiết Đạo Thiên Giám này bên trong có ghi chép lại thiết kế của các loại kỳ binh thần khí mà tiên tổ của Thiết môn từng nghĩ ra, con hãy nhận lấy nó và cố gắng đem nó đi phát dương quang đại.
Sau đó không lâu thì nhị đệ tử của Thiết Đạo là Thiết Cuồng Đồ cũng trở về. Khác với Thiết Chí, khi Thiết Cuồng Đồ vừa bước vào thì Thiết Đạo đã cảm thấy tinh thần hỗn mang. Ông ta vừa mừng vừa lo sợ. Ông ta mừng vì Thiết Cuồng Đồ đã thực sự đúc thành thiên tội, còn sợ là vì thiên tội mà Thiết Cuồng Đồ đúc nên tạo cho ông ta cảm giác hung ác gấp nhiều lần sự suy đoán trước đó. Thiết Cuồng Đồ giơ cao thiên tội ra chiều vô cùng thích chí. Sư phụ, đệ tử đã không phụ lòng kỳ vọng của người, cuối cùng con đã đúc thành thiên tội, trong 3 đại đệ tử con tin chắc công phu của mình là giỏi nhất, ha ha. Đệ tử dám nói là dù ý tưởng có tầm thường đến đâu nhưng qua tay đệ tử cũng sẽ trở nên phi thường. Thiết Đạo khi nghe Thiết Cuồng Đồ nói vậy thì lặng người không nói, bởi trong lòng ông ta hình như đang có sự lo lắng. Bầu không khí yên ắng không kéo dài lâu vì Thiết Cuồng Đồ đã cắm thiên tội xuống sàn rồi quỳ thụp xuống. Sư phụ, xin người hãy truyền chức vị trưởng môn cho con, đệ tử hứa sẽ không làm người thất vọng, nhất định con sẽ làm rạng danh thiết môn này. Nghe Thiết Cuồng Đồ nói vậy, Thiết Đạo tỏ ra hết sức sừng sốt, ông ta liền hỏi lại ngay. Ô, sao con lại biết ta lần này ra đề là để chọn ra trưởng môn trong số các con? Dạ, điều này là do sư muội đã nói cho con biết. Hừ, thì ra là con nha đầu Thiết Lan này. Thiết Đạo tỏ ra bực mình nhìn về phía góc nhà, ở đó đúng là có một cô gái đang lấp ló nghe lén người lớn nói chuyện. Cô gái này có tên Thiết Lan, là con gái của Thiết Đạo trưởng môn. Chuyện trưởng môn không phải là việc tầm thường, vi sư cần có thời gian để cân nhắc cho kỹ. Thiết Cuồng Đồ nghe vậy thì tỏ ra thất vọng nhưng cũng chả thể làm gì được. 2 đệ tử đã về rồi nhưng còn đại đệ tử Thiết Thần thì vẫn chẳng thấy tăm hơi đâu. Đợi chờ chán cuối cùng Thiết Đạo đành phải lết thân giả đi kiếm Thiết Thần. Loanh quanh chán chê cuối cùng Thiết Đạo cũng tìm ra chỗ của Thiết Thần, nhưng khi đến nơi chỉ thấy ông ta đang luyện công, còn khối thiết đắt tiền vẫn còn y nguyên chưa động chạm gì. Thiết Thần nhìn thấy sư phụ mò mặt tới kiếm thì tỏ ra rất bất ngờ, cũng không để Thiết Thần phải nói dối chi cho mất thời gian, Thiết Đạo liền lên tiếng luôn cho nhanh. Thiết Thần, xem ra con đã biết vi sư mượn cớ chuyện này để chọn ra môn chủ. Dạ phải, đệ tử không muốn làm trưởng môn nên suốt 1 năm nay chẳng làm gì cho mệt xác. Vi sư biết con rất trọng tình cảm, con không muốn làm trưởng môn là sợ một khi địa vị cao hơn sẽ ảnh hưởng đến tình cảm của 3 sư huynh đệ, điều này có đúng không? Ngoài ra đệ tử cũng mong có thể chuyên tâm tu luyện võ học, thực không muốn nghĩ ngợi nhiều đến chuyện khác. Thấy sư phụ nói toạc móng heo ra rồi thì Thiết Thần cũng không chối mà nói luôn sở nguyện của mình. Vi sư hiểu ý của con. Vừa nói Thiết Đạo vừa tiến đến khối thiết để ở trên bục cao, sờ nắn khối thiết thế nào ông ta lại làm đổ nó ra đất, khối thiết đổ xuống để lộ một bàn tay in hằn sâu trên đó. Nhìn thấy vậy Thiết Đạo không khỏi kinh ngạc. Dùng thiết luyện công ư? Trường lực làm lún thiết sâu xuống 3 phân. Đồ nhi yêu, trong 1 năm qua công lực của con đã tăng lên không ít. Luyện thiết không luyện công thì dù có đôi tay khéo léo cũng khó đạt tới cảnh giới tối cao. Con biết nhìn chuyện sâu xa, vốn là người xứng đáng nhất ngồi vào chức trưởng môn, đáng tiếc chí nguyện của con lại không như vậy. To be continued.